Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Người ta tin tưởng rằng trí tuệ nhân tạo sẽ là công nghệ đỉnh cao cuối cùng của nhân loại. Tuy nhiên điều đó đồng nghĩa với việc con người có nguy cơ bị xóa sổ. Đó cũng là điều mà nhiều người đã nghĩ tới trong suốt 20 năm qua. Người ta đã nghĩ tới một viễn cảnh trong tương lai khi nền văn minh của nhân loại có thể bị diệt vong bởi các trí tuệ nhân tạo. Có một số quan điểm bác bỏ ý tưởng rằng trí tuệ nhân tạo có thể tiêu diệt loài người của chúng ta. Quan điểm đó dường như không được ủng hộ. Không phải trí tuệ nhân tạo là không siêu việt, mà là con người không thể ngăn chặn được viễn cảnh bị các cỗ máy điều khiển. Thay vào đó, ý kiến phản đối này đề xuất rằng một chiếc máy tính rất thông minh, đơn giản là sẽ không có phương tiện hoặc động lực để hủy diệt nhân loại. Hãy tưởng tượng các hệ thống có mức độ thông minh bằng hoặc hơn cả trí thông minh của con người. Dù là sinh học hay nhân tạo, bộ não của con người được nâng cao triệt để, hoặc thậm chí là bộ não của động vật không phải của con người, có thể đạt được thông qua sự hội tụ của kỹ thuật di truyền, công nghệ nano, công nghệ thông tin và khoa học nhận thức, trong khi trí thông minh máy móc vượt trội hơn con người có thể hình thành nhờ những tiến bộ trong khoa học máy tính, nhận thức khoa học và mô phỏng toàn bộ não bộ. Và bây giờ, hãy tưởng tượng nếu một trong những hệ thống này xảy ra sự cố, hoặc nếu người ta sử dụng chúng làm vũ khí, con người có thể sẽ không thể kiểm soát các hệ thống này sau khi chúng xuất hiện, cũng như không thể dự đoán cách các hệ thống trí tuệ nhân tạo này sẽ nghe theo điều khiển của họ hay không. Theo Susan Snyder, giám đốc Trung tâm Tâm trí Tương lai giải thích trong một email, đây là vấn đề được gọi là vấn đề kiểm soát. Vấn đề chỉ đơn giản là làm thế nào để điều khiển một AI thông minh hơn chúng ta rất nhiều. Đối với các phép tính toán tương tự, Snyder đã chỉ ra kịch bản kẹp giấy nổi tiếng. Trong đó một nhà sản xuất kẹp giấy sở hữu trí tuệ nhân tạo được lập trình kém đặt ra mục tiêu tối đa hóa hiệu quả sản xuất kẹp giấy. Đổi lại, nó phá hủy hành tinh bằng cách chuyển đổi tất cả vật chất trên trái đất thành những chiếc kẹp giấy. Một loại rủi ro được triết gia Oxford Nick Bostrom mệnh danh là hiện tượng sai lầm trong cuốn sách năm 2014 của ông. Snyder nói, mối quan tâm chung ở đây là chúng ta sẽ yêu cầu siêu trí tuệ làm điều gì đó, và bởi vì chúng ta không hiểu và điều khiển hoàn toàn chính xác nhiều tính năng chi tiết, điều đó sẽ diễn giải sai mong muốn của chúng ta, dẫn đến kết quả không như dự đoán ban đầu. Ví dụ, chúng ta có thể đưa ra yêu cầu để một phương tiện khai thác năng lượng mặt trời hiệu quả, thúc đẩy trí tuệ siêu việt chiếm đoạt toàn bộ tài nguyên của hành tinh chúng ta để xây dựng một mảng năng lượng mặt trời khổng lồ. Yêu cầu một trí tuệ siêu việt để tối đa hóa hạnh phúc của con người có thể buộc nó phải quay lại các trung tâm khoái cảm trong não của chúng ta, hoặc tải bộ não của con người vào một siêu máy tính, buộc chúng ta phải trải qua vòng lặp hạnh phúc kéo dài 5 giây, cho vĩnh viễn, như Bostrom suy đoán. Một khi siêu trí tuệ nhân tạo xuất hiện, sự diệt vong có thể đến theo một số cách kỳ lạ và bất ngờ. Theo Eliezer Yudkowsky, một nhà lý thuyết AI tại Viện Máy móc trí tuệ nhân tạo, nghĩ về trí tuệ siêu việt nhân tạo là các quá trình tối ưu hóa, hoặc một hệ thống đánh trúng các mục tiêu nhỏ trong không gian tìm kiếm lớn, để tạo ra các hiệu ứng thế giới thực mạch lạc. Trí tuệ nhân tạo đem lại các yếu tố tích cực, và bên cạnh đó cũng là tiêu cực trong rủi ro toàn cầu. Vấn đề là, những quy trình này có xu hướng khám phá nhiều chức năng của trí tuệ nhân tạo, và chúng ta không thể tưởng tượng hết được những khả năng đó tới mức nào. Bị tách biệt khỏi bối cảnh của con người và được thúc đẩy bởi lập trình dựa trên mục tiêu của nó, một cỗ máy có thể gây ra thiệt hại đáng kể khi cố gắng đi từ A đến B. Chắc chắn rằng một AI cũng có thể sử dụng và lạm dụng con người như một nguồn lực mạnh mẽ đã có từ trước khi cố gắng để đạt được mục tiêu, và theo những cách mà chúng ta không thể đoán trước được. Người ta đã cân nhắc đến các vấn đề đạo đức khi tạo ra một lập trình AI nhằm tránh một số cạm bẫy nhất định. Nhưng như Yudkowsky chỉ ra, chúng ta sẽ không thể dự đoán tất cả các tình huống không mong đợi mà một trí thông minh có thể đi theo. Nhiều kịch bản nguy hiểm hơn có thể xảy ra, trong đó, trí tuệ nhân tạo chiếm lĩnh thế giới thông qua kỹ thuật xã hội xảo quyệt và thu thập thông tin tài nguyên có giá trị. Trí thông minh nhân tạo có thể được sử dụng để phát minh ra trí tuệ siêu việt. Thời đại tương ứng, trong đó chúng ta chứng kiến sự bùng nổ trí tuệ nhân tạo thông minh, có thể dẫn đến một số kết quả nghiêm trọng không như mong đợi. Sự ra đời của trí tuệ nhân tạo, máy móc thông minh nói chung, chắc chắn sẽ rất hoành tráng và có khả năng là một bước ngoặt trong lịch sử loài người. Theo như Mark Techmark, nhà vật lý, vũ trụ học và nghiên cứu máy học người Mỹ gốc Thụy Điển và là giáo sư tại Viện Công nghệ Massachusetts viết, một trí thông minh nhân tạo chung
sẽ đủ khả năng để thiết kế đệ quy, AGI ngày càng tốt hơn mà cuối cùng chỉ bị giới hạn bởi các định luật vật lý, cho phép trí thông minh vượt xa trí tuệ con người. Nói cách khác, trí thông minh nhân tạo có thể được sử dụng để phát minh ra siêu trí tuệ. Thời đại tương ứng, trong đó chúng ta chứng kiến sự bùng nổ trí tuệ thông minh nhân tạo, có thể dẫn đến một số hậu quả nghiêm trọng không như mong đợi. Nếu một nhóm người kiểm soát được sự bùng nổ trí thông minh nhân tạo, họ có thể chiếm lĩnh thế giới trong vài năm tới. Nếu con người không kiểm soát được sự bùng nổ trí thông minh, bản thân AI có thể tiếp quản thế giới nhanh hơn. Một lỗ hổng quan trọng khác liên quan đến cách mà con người ngày càng bị loại khỏi vòng lặp công nghệ. Nổi bật là các thuật toán hiện đang chịu trách nhiệm về tỷ trọng khối lượng giao dịch cổ phiếu của sư tử, và các thuật toán hiện có khả năng đánh bại các phi công F-16 của con người trong các cuộc chiến trên không. Càng ngày, AI càng được yêu cầu đưa ra những quyết định lớn mà không cần sự can thiệp của con người. Snyder lo lắng rằng đã có một cuộc chạy đua vũ trang AI trong quân đội, và sự phụ thuộc ngày càng nhiều vào AI sẽ khiến khả năng nhận thức và hiểu biết của con người không thể đáp ứng các thách thức quân sự nhanh một cách kịp thời. Chúng tôi sẽ yêu cầu AI làm điều đó cho chúng tôi, nhưng chúng tôi không biết làm thế nào để có thể biết bằng cách nào chúng tôi có thể tiếp tục giữ con người trong vòng lặp công nghệ đó. Có thể tưởng tượng rằng AI cuối cùng sẽ phải quyết định thay mặt chúng ta khi đối đầu với các cuộc tấn công quân sự, trước khi chúng ta có cơ hội tổng hợp dữ liệu. Con người dễ mắc sai lầm, đặc biệt là khi phải chịu áp lực trên chiến trường, nhưng những tính toán sai lầm hoặc xử lý sai của AI sẽ tạo ra một rủi ro lớn. Một sự cố từ năm 1983, trong đó hệ thống cảnh báo sớm của Liên Xô suýt dẫn đến chiến tranh hạt nhân. Điều mà chúng ta đang bị đe dọa là một loạt các thảm họa tiềm tàng trên toàn hành tinh, ngay cả trước khi xuất hiện siêu trí tuệ nhân tạo. Con người rất kém cỏi trong việc đối phó với các thảm họa toàn cầu. Theo nhà khoa học máy tính người Nga Roman Zablonsky tại Đại học Louisville, được biết đến với công trình nghiên cứu về sinh trắc học hành vi, bảo mật thế giới mạng và an toàn trí tuệ nhân tạo đã nói: đáng buồn thay, có rất nhiều cách để trí tuệ nhân tạo kết thúc nền văn minh của nhân loại. Không phải bằng hành vi thô bạo đơn giản, mà theo một cách tinh vi đáng sợ hơn. AI có khả năng tự thiết kế thích ứng, nâng cao nhận thức tình huống và phản xạ tính toán nhanh như chớp. Tiếp theo, liệu có thể tạo ra AI an toàn, có lợi và dựa trên nền tảng đạo đức không? Lựa chọn duy nhất mà chúng ta có thể làm là đưa ra lệnh cấm sự phát triển AI siêu thông minh trên phạm vi toàn cầu. Thật khó để có thể đạt được điều đó, nhưng đây là vấn đề thực sự rất cần thiết nếu chúng ta không muốn bị AI tiêu diệt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.